Nghĩa là 10 cái họ chỉ lấy 6 cái ra để kiểm thôi, còn bên chị là kiểm 100% thôi. 10 cái là kiểm đủ 10 cái. Even if most of the raw materials is imported, they can still get CO from Vietnam. Tất cả mọi thứ đều có CO xuất xứ hết. Có. Hello everyone, welcome to this new video. In today's episode, we are heading to Long An in southern Vietnam and we are visiting a Chinese-owned factory specialized into doing all type of bedding such as blankets, cushions, pillowcases, as well as curtains. So they are very strong into doing all type of textile related work with very strong in-house team being able to do all type of cutting, sewings, etc. with machine as well to print customized designs for the clients. Obviously, because this is a Chinese-owned company, they're also relying on the strong base and expertise from the Chinese group for over 20 years, and this Vietnamese factories is dedicated mostly for foreign markets. We are thinking obviously about the US first, but also markets such as Italy, Australia, as well as Japan. So they are very able to take very high technical work and rely on a team here that is known for doing a lot of intricate with workers that are doing precision type of work. So very suitable if you are more on the mid to high end type of products. So if these are the type of products that you are looking for, it's going to be a very interesting video because we're going to have a factory tour. So we're going to see all the different processes and then abilities that they have. We're going to also see from the raw material where they are sourced until the finished goods, how they are made and also packaged specifically for the overseas markets. So let's head to the factory and discover these products. Chào đón bạn đến với công ty của mình ngày hôm nay. Thì trước mắt là mình muốn cảm ơn mọi người vì hôm nay đã đến đây để mang tất cả các tài liệu, tư liệu hay là sản phẩm của công ty Muyê Home Fashion Việt Nam mang ra ngoài thị trường bên ngoài. Bây giờ thì chúng tôi mời bạn đến tham quan nhà máy của chúng tôi. Ok. Xin giới thiệu với bạn, đây là bản đồ của công ty chúng tôi. Khi mà nhân viên đến công ty làm việc thì tất cả các dụng cụ đồ dùng của họ đặt ở cái vị trí này và mỗi người là một ngăn tủ. Sáng đến giờ lên ca làm việc thì tất cả các dụng cụ của họ bắt đầu là lấy từ đây. Đến giờ xuống ca thì các hộp công cụ của họ sẽ đặt lại vị trí này. So is it the design of your clients or your own design? Là cái này là mẫu mình tự thiết kế nha. This is sourced in Vietnam or no? The outer part. Nguyên vật liệu là nhập từ Trung Quốc. Cây gòn bên trong là do hồi trước là mới thành lập nên mình dùng của là Trung Quốc, mà lúc sau này mình đã tìm được nhà cung cấp ở Việt Nam thì mình sử dụng ở Việt Nam. And for the certificate of origin, even if most of the raw materials is imported, they can still get CO from Vietnam. Tất cả mọi thứ đều có CO xuất xứ hết. Có. Cái sản phẩm này là cái chăn trần bông. For example, if my clients have a specific design, can you make specific design? And if yes, what is the MOQ? Số lượng là phải trên 1.000, 1000. For 1000 pieces, I can ask them to customize it. Đúng. Nếu mà bên mình mà tự thiết kế gửi mẫu ở bên đây thì dựa theo mẫu của mình làm cũng phải số lượng trên 1000 cái mới nhận đơn. Các bạn có thể thấy là cái đường này nè, cái đường may này là mình phải đặt ở bên Trung Quốc họ chạy cái đường may đó, cái đường dệt đó. Okay, so all the prototyping and then the research and development is made from the headquarters in China. And when samples are approved, the sample is shipped here and then the Vietnamese team can just implement for mass production. So in terms of the origin of the materials, where are all of them coming from? Is it all from China, or do you plan to also source them locally, for instance, specific fabrics, specific trims? Do you plan to also look at them from Vietnamese supplier? Hiện tại thì tất cả các vải là nhập từ Trung Quốc về, còn các bạn thấy là cái thùng giấy hoặc là cái gòn thì hiện tại chúng tôi đang mua ở Việt Nam. What is the current capacity of your factory? Công suất của bên chúng tôi là có thể sản xuất được 20 công. Nguyên vật liệu mở ra từ cuộn vải thì mình sẽ sản xuất
Đầu tiên là bộ phận cắt vải. Mình dựa vào cái kích thước của nó để mình cắt. Mỗi loại kích thước là mình thống nhất với nhau, mình cắt một lần. Tại vì cái máy chạy qua một lần một kích thước, dựa vào kích thước. Is it just the same fabric but different color? Cái này là cùng một loại vải chỉ khác nhau ở màu sắc. This client order a batch of the same product with different colors, and this is the process that you use to have uniformity in the models, right? So you can cut them accordingly to fit with the current dimensions, right? Yes. Okay, how many they can Cái cut này at the đó same là time? bên khách hàng người ta quy định là không được quá 15 cm. Cái này là ra được 4 cái chăn một lần cắt là How long is the blanket? là 8 mét. 8 mét rồi mình với phân ra là 4 cái là một cái 2 mét, giống như cái này giường. These are the specifications for the current blanket that you are making. Như cái đó là hiện tại mình đang sản xuất cái sản phẩm này đây. After the fabric is cut in 4 parts, where is this fabric going? Sau khi cắt cái nguyên vật liệu đó thành 4 phần thì chúng tôi sẽ lên cái bộ phận may ở chỗ này. Mời bạn. Okay, that's this one. This product go to USA? Yes. USA. Okay. This QC step, someone make the QC to this one. Đó, chúng mình sẽ dẫn bạn đi tham quan cái bộ phận như bên bộ kiểm hàng, họ kiểm xong thì họ sẽ trả đi về bộ phận may để họ sửa hàng. So is this lady only fixing? Có một chị là chuyên sửa hàng. Cái quy trình làm cái chăn nó sẽ tương đối khó, mình phải canh kích thước cái quy định của khách hàng đưa ra. Các bạn có thể nhìn thấy là nhân viên bên mình là phải đo kích thước. So if one client want to buy similar blankets, they want to have mixed color like blue, green, red, white, etc. What is the minimum order? Speaking about 1,000? Nếu mà đơn hàng của khách hàng họ biết màu với nhau thì chúng tôi vẫn nhận cái đơn với số lượng trên 1.000. And for the pillow, is there a different MOQ for pillow? Cái gói là chúng tôi phải dựa vào cái mét để tính, nhưng mà phải là trên 1.000 mét. Nếu mà các bạn xuống cái đơn hàng đó mà nguyên vật liệu chúng tôi có thì chúng tôi 1.000 cái là đã nhận đơn. Cái này là một cái loại chăn có cái nếp gấp đó, mà mình phải ủi cho cái nếp gấp nó nằm xuống. Do cái sản phẩm là phải thiết kế cái đường nếp gấp ở trên cái vải đó, rồi xong rồi người ta mới ủi xong mình mới đem qua cái máy bên kia để mình vô cái gòn mình may thành cái chăn giống lúc nãy. So basically everything that is made from fabrics using foam, this is something that you are strong at, right? You can source the fabric and you can make curtain, all type of products purely OEM. Công ty chúng tôi thì có thể sản xuất rèm cửa, chăn, ra giường hay là gối nằm. This is the design of your client. If tomorrow a French client they want to buy exactly this one, can they sell to France? Ok, Yeah. tự mua được á, chỉ là liên hệ nhà máy là vậy. They can buy the same. Okay. Is there any compression method that you can use for that? Yes, yes. Yes. How she can know about the exact dimensions? Do cái sản phẩm này là cái sản phẩm đặc biệt là may tay. Thì may tay xuất phát từ cái người nhân viên mình, họ tự cảm giác cái quán tính của họ để họ cái làm ra cái sản phẩm này không có được sử dụng kích thước. Với lại cái kinh nghiệm người ta làm việc bao năm nay rồi là người ta làm.
months. bạn Okay. có thể nhìn cái sản phẩm này để nè. Cái sản phẩm rất là mỹ quan, do họ tự cảm giác họ làm để rồi họ quen tay rồi. And this one in the middle is done after? Như trước mắt bắt đầu á là họ sẽ xuất phát từ những cái đường viền ở ngoài, sau đó họ sẽ làm những cái nốt này. Why this part is protected? Cái này là bắt buộc là phải ở trong môi trường máy lạnh, cái sản phẩm này không được bị nóng trong nhiệt độ mát mẻ. Do cái này là cái sản phẩm của nội thất gia đình nên phải kiểu là người công nhân không có được đổ mồ hôi. Okay, okay. This is the QC step. For the QC control, do you check all the products or do you pick 10%, 20%? Toàn bộ kiểm hết. They check everything, okay. I see only women here. And is it because the ladies they tend to be more delicate, more like detail oriented? Tỉ mỉ hơn, đúng rồi, họ làm việc họ tỉ mỉ hơn. Là như cái sản phẩm khi nào QC kiểm thì những cái chỉ dư này là mình sẽ cắt ra. Như khi sản phẩm bên chị làm ra một cái sản phẩm hoàn chỉnh là như thế này đây. Xong rồi đến bên đây là sẽ tới bộ phận kiểm. Như khi mà cái sản phẩm làm hoàn thiện ra thì chúng ta kiểm tra coi bên trong các bạn có may có bị dính kim hay là nguyên vật liệu gì nằm ở trong đó. Và ở đây sẽ là một bộ phận sẽ kiểm cái công việc này. Khi mà qua cái máy này thì nếu mà nó có dính kim hay là cái gì đó bằng kim loại thì nó sẽ âm thanh tít tít tít. Rồi mình sẽ chạy một cái sản phẩm mà nó có kim, bị dính kim hay gì đó cho bạn xem. Rồi bây giờ có lê kim nè. So how thin can be the needle inside? Can you do like for instance half a centimeter? Đúng rồi, nó nhỏ là nó vẫn tiếp. Nếu mà chúng tôi tìm không ra thì chúng tôi sẽ mở ra hết cái sản phẩm đó ra, tháo vải ra mở ra. Sản phẩm này là kiểm rất là kỹ, giống như những cái chỉ dư hay dài gì đó là đều phải cắt ra hết. Most of your clients, are they have retail shops? They are selling home and furnishing products? Or do you have also clients selling on platforms like Amazon, e-commerce, dropshipping? Is this product very suitable also for online sales? Có bán hàng trên Amazon và khách hàng tự họ bán lẻ ra của họ. Yeah, I guess this is a very easy product for Amazon because it's very easy to pack, to ship it. So you don't have a lot of return rates. If the colors match, if all of those patterns are well done, this is a very suitable product for Amazon. It's very light. The chance of defect is very small. Thì chị biết cái nhân viên của Việt Nam mình may cái sản phẩm ra rất là chuộng lòng khách rất là thích. Cái cách quản lý của sếp bên nhà máy của chị là nghiêm ngặt, quản chất lượng rất là kỹ luôn. Như bên người ta là ví dụ tỷ lệ là 6-4, nghĩa là 10 cái họ chỉ lấy 6 cái ra để kiểm thôi, còn bên chị là kiểm 100% luôn. 10 cái là kiểm đủ 10 cái. Bên chị mà khi đóng gói cái sản phẩm này là sẽ có 2 đội. Một đội là gắn cái tem này nè. Nó là thiên công. Không ai được cuộn cái để nước chảy luôn.
Mm. Is there a way to compress even more? Cái này là tùy theo quy định của mỗi khách hàng, có khách yêu cầu nén, có khách yêu cầu không nén, tại vì ảnh hưởng cái sản phẩm của họ. If the client want to have a compression machine, do they have in house or do they have to outsource? Có máy nén mình ở phía sau. Okay. Wow. Oh, it's impressive, huh? Cái quy trình này là nhà máy quy định là phải để qua 24 giờ mới bỏ vào thùng đóng gói. Các bạn nhân viên của bên chị kiểu họ rất là thông minh luôn, mấy cái thao tác máy sư phụ dạy cho họ là họ biết làm hết. Wow. A lot of things. Cái này là của cái đầu của con chó nó ngủ quá. Các bạn có thể thấy là cái sa mạc này là rất là mát, dùng cái loại liệu mát lạnh dành cho thú cưng. Ông nói chuyện được mà ông giấu. Is there here in the room a bestseller? This one is also a bestseller. Một bộ cái sản phẩm này thì có cái chăn nè, cái gối nè, là đóng vô hết luôn. Như cái khách này họ không cho ép nè, họ không cho họ để nguyên sản phẩm như đóng hàng đi luôn. Như vậy là bỏ vô cái thùng là đi á. So in terms of certificates, what do they have? Của Qua Mạc hay là BSCI đồ là có đủ. Có khách hàng xuống chỉ định bên thứ ba như là Qua Mạc, BSCI rồi này kia là có kiểm xưởng. Nhà máy có kiểm xưởng để cấp những chứng chỉ đó có. Như thông qua cuộc triển lãm này thì nhà máy chúng tôi muốn gửi gắm đến là có thể tìm được các nhà cung cấp supply của Việt Nam mình, không cần phải mua từ đầu nước ngoài về. For a product like this, we see here different printing methods. Is the fabric initially having DOS printing there? Như cái sản phẩm này là hiện tại cái nguyên vật liệu là cái nhà in ở Trung Quốc, chứ cái vải này không phải mua ở Việt Nam. Something that could be mentioned, I think, to close this video is that their factory has been set up in February 2025. So they have a bit less than 1 year of experience here. They have been already able to take a lot of orders from foreign markets, mostly from their Chinese headquarters here to Vietnam to support clients from Italy, Japan, Australia, and obviously mostly the US because of the trade tariff. And then they will be also looking into expanding more their suppliers here to be able to source more fabrics or being able to connect with more printing facilities here. So part of the production can be imported, but they will also rely more and more to domestic materials, domestic raw supply chain. So they will be also able to diversify within the whole ecosystem that can be found in Vietnam. It was nice to have this visit with you. I was pleased to have this factory visit to meet your team, the head management, and I hope you will have more ongoing orders and good business this Vietnamese factory. Yes, thank you. Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you. Okay, so here we are. It was a very interesting visit. We learned a lot about what's possible right now in Vietnam, but what are the products and specifically raw material that still need to be sourced from China mostly. So I think it's going to be a very interesting company to see how they evolve here, how they will build up more capacities here in Vietnam, and especially how they can get connected to more suppliers around Vietnam
to provide the fabrics as well, specifically if you don't want to rely only on one single origin of raw materials. Most of the fabrics are right now imported from China. So if you want also to have your supply chain that is well diversified with suppliers that can be here in Vietnam or localized in the region, that's going to be a very interesting company to see. So it was definitely an insight that we gathered today, and then you can actually meet this supplier at the Viat in the end of February 2026 in Ho Chi Minh City, among other manufacturers and suppliers of fabrics or end product here in Vietnam. If you like our video, leave a thumbs up. You can learn more below in the description about our product and services and how we can support foreign brands to find and scout relevant suppliers here in Vietnam. Now I see you in the next video. Bye bye.